pudding. Đâu ra các bạn? Còn vẫn đang các bạn. Chọc tay bạn. Ăn tay đi. Mình cay bỏ. Nó đi. Vọt nha, ăn ba kẻo tẹ làm chơi tẹ lạnh đặt thêm sôi sôi thì nhặt lên tạm bỏ đi xem mặt chờ sao. Bay bốn khai ở đây. Cá. Mày lôi vậy? Ai biết đây? Đi về thăm này dài nữa. Đáng ngờ bây giờ đơn cho anh đi về với mẹ ơi. Sẽ làm mẹ anh đi về nhá. Đâu đi thu cả. Đây nó có chai này chẳng. Nó có chai cho mùi em nữa. Cầm vô không. Con nó ăn vô chai này. Nhà chị nhưng đã hà ở hải một đi xỉ một lươn à chất ăn nốt tiệt đấy mày đặt chập liền bên tay nữa rồi à mô đi khăn đằng trong ải bộ chỉ tí xí tin cái cây cháy cho về vô nông tu về à tại tao sao lại chẳng sai chẳng mặt tay nhau con ta. Ừ, xây cái nó để hạt chạm. Ờ, năng này. Ôi, bẹ bia cái đai này chạy ôi, cái đai mình tên này, mình cái đai cái chuối chứ mà. Ai để vây miếng miệng này vẫn bị hồn khởi. Sao kênh vô bấy làm ấy. Cái này lưng mừng vô, quạnh quạnh. Cái này phong cái này. Ừ. Anh cứ chất ăn chả rồi. Ừ. Hàng cá tẻ mô đi lang tròn ở lâu rồi. Tên chọc cái mây hả? Con tha có tích thi tiện. Ngày mình khi ngay. Tên chị ấy, tới đó nó tên chị ấy mùi làm hà chạy xuống. Mình thấy có mềm chị ấy mà. Chị tu chưa? Không mềm tỏ. Ừ, tên kinh, tên vi ạch ạch chạm ơi. Con ơi ạch chạp ấy. Để chân anh lên. Ừ.
ăn chạp thì à mau đi đi vậy hay ăn chạp mày đây nè chu chạm vô pi lơ phan pa rồi đặt riêng riêng cho mà hà anh cứ tự lòng à phai chơi đây thôi à mình phai chơi đây mốt bò bò em lặn nhóc trên kề em lặn hấp tắc ra hấp tắc anh đây chị hót hót tức mình cả lăng công ai em phải thơm mồm mồm mà này lươn mấy hả anh khinh mày anh bắt mày ấy anh lươn mày anh khinh mèo nó chào con lột mà ôi bạn này bạn chơi nghe con lột nữa ôi ta lột nữa à mùi nắng xéo nắng ấy nè thấy nó nóng trông với miếng sờ này làng đua tê bàn phai lại các bạn chảy ọt chị chết cái nào có khăn nó lõ rồi nè rồi ô mà ọt nè ọt chả thôi chứ ngay đài bật lựa nên nhờ đây ạ chi phun đã chi cái thao tỏa pha phun đã chi nè mơ khấu ấy khấu khấu chai trội nên bạn khấu phai nữa làm một cô na cho cô này nó có chma nó mình chma mới tra đã chi ban tật có ngày mới mừng khoai khoai hơi xí ra không đi mình bơm tiền như chảo vui ra nằm ngủ tiền như chảo đầy nữa nhà tay chồng thọt sai bị na tiệt tay cầu nữa mà đại